Wow. Thơm, thơm ơi. Dạ, anh coi đúng lúc rồi. Anh mua mì lon coca nữa đấy. Anh phụ em đưa cái gì lên bàn đấy, ta ăn thôi, chỉ nghỉ Ok. rồi. Ngon. Rồi đây có mua VCC lạnh bể một lượng là hợp lý hay? Anh ngồi hơi ấm tay lắm. Anh ăn phân chảy à? Ngon, ngon. Ngon ngọt anh ơi. Một bài này vườn trồng ấy, Ngọt trong bên trong đó.
anh bằng chiếu mình. Đẹp lắm.
Chuẩn bị đến mùa hau họ mang hau về bê treo rồi anh hay. Hầu này năm nay miếng nhiều hơn. Thịt bánh nó mềm thật. Em kia bên khó phải nó chưa? Ngon. Thịt bên anh hay. Ngon rồi, ăn bằng chiếc rồi. Cái món này vẫn thanh đạm này. Ngày không thấy ai đi câu cá hay đánh lưới anh hay. Bữa nay được cạn. Đây là nước. Không à? Thức ăn hôm nay ngon anh phải ăn 2 chén nha. Ngon. Bạn vừa ăn nó bánh chục không ơi. Bánh trong ăn bánh như đừng có làm đi nó vừa còn ngọt quá lắm, như ngọt quá người ta không ham ăn. Chè đi giống con là giống hơi giống gì con thì hơi giống bất tuyệt nhà dư tỷ này.
Ông ăn thêm lại. Ông làm cái nữa không? Hay cái gì anh không? Anh vừa ăn nó bánh chục không ơi. Bánh không ăn, bánh thì đừng có làm đi nó vừa còn ngọt quá đâu, chứ ngọt quá người ta không làm ăn. Ngon không hai đứa? Hiền mà làm bánh mà. Bánh này là hai. Chè đi giống con là giống hơi giống đi con thì hơi giống quất tuyết nhà dư tỷ này. Con đi thùng lưỡi như bé bẩn giống cái chuyện trong mặt cái nhưng mặt không Bánh nó mới bóng hơn. Bánh mềm. ngon mà bữa cho con đâu không bên nữa bên đó mấy thời tá là toàn ăn khoai mà sống đi được phải chỉ khoai miền Nam cho miền vàng ấy chứ họ vẫn làm nghề như mình ngon tuyệt vời đó đi là ngon khoái thế anh bố mình làm còn giỏi mấy được tả lúa trở lại Chào mời bác ấy. Ê, mấy cháu ngon này bánh ngon này mời đem đấy. ta Em xin. Biết bác cháu để cho bé Hiền. Tại đi làm công ty. ông ngoài người nói cháu một con là cháu một con Thôi. Không cái cháu nào đấy.
Lại đây đi, cho nó nhiều quá. Tặng mua đi anh. Rồi em xin. Ngon quá là em nghĩ đến món bún bò Huế đó anh ạ. Đánh thử ngon mà lắm. Giòn mềm, ngon lắm.
Con đi đâu quá? Đây vô một đống thôi, có phải đống ai? Kêu anh Quan đi đâu rồi nhá. Chiều em đi đào sớm á. Anh còn thích kêu một khoái nó kẹn được khoái lắm rồi liền. Đấy bọn ăn đó. Ở bên cây trong nó gọi chí không? Hả? Nhưng mà tùy rạp đấy chứ. Tuột đến đi là nồi cho ăn nó đau, nó sống quăng là hôi là ăn một con về tự nhiên mà con ăn một con đấy chứ hôi rồi. Sợ đi là bên đi mà ngủ được nó một thuốc này. Tôi được một cà phê gì đó.
con Em nấu được xong rồi đó. Dạ. con đến thì con Em dí làm món cọt cọt món lạc cô đơn với bánh cô đơn này. Và con chè. Ông ơi con mời ông đấy. được gì đâu. Dạ cái tài nhiều não. Kéo này, kéo không? Cái hai một cây để chỉ đó nó Dạ. ăn mà không được. Buổi đi uống mật thơm không này? Thơm ăn uống tiêu cơm. Người đẻ tính biết Ngon không? Món không? Đi uống cả chè vội ăn món không ạ? Ở bên cái nở trong rồi có chí không? hả? Nhưng mà vì lọc đấy chứ. Mật cá ăn lắm. Là bề thôi chứ con cái chân của ông chân nặng như con đó. Vài năm thì được không có. Chưa ở đây đấy cũng có 2 năm. 2 triệu nè. Đó, mà đây là con tặng nó như là như mình ra nó quan trọng là ông. Còn đây là ngày này lạnh ăn ngon nữa.
Em muốn vô là mỡ lông ngọt hay. Món này nó mềm. Món này mềm để ăn. Ngon không? Em cảm ơn.